Sao cảm giác thế nào? Trời ơi trời. Quá ngon. Một mình vứt 2 cái đùi gà chấm cạp đã gì đâu. Ngon đúng không? Đùi gà mà anh không bán nhà ngoài rẻ hơn em đi mua ở đây nữa. Em ở đây mua đùi gà ở chợ mới bán 2 cái đó cũng 30 mấy ngàn ở chợ. 17 ngàn cái ký ra. Tùy theo số lượng, tùy theo nó nặng hay nó nhẹ. Rồi lần em mua cho nó 2 cái cánh thôi là đã 25 ngàn rồi. Chấm cạp hả con? Kiếm gì vậy? Kiếm con sâu trong cái gì? Cái bụng nhìn đâu trên trời nhìn thấy từ ở trong bụng con gà.